Một chiếc đèn sợi đốt cũ kỹ treo lơ lửng giữa phòng bằng dây điện đen, nhấp nháy ánh sáng lờ mờ. Không khí tĩnh mịch như mực nhỏ vào nước đang lan tỏa khắp căn phòng. Ở trung tâm căn phòng là một chiếc bàn tròn lớn đá bạc màu. Trên bàn đặt một chiếc đồng hồ để bàn nhỏ với hoa văn phức tạp đang tích tắc điểm giờ. Xung quanh chiếc bàn, 10 người với trang phục khác nhau đang ngồi. Quần áo của bọn họ có vẻ đã cũ, khuôn mặt cũng dính đầy bụi bẩn. Có người gục mặt xuống bàn, có người ngả lưng vào ghế, tất cả đều đang ngủ say. Bên cạnh 10 người này, một người đàn ông đeo mặt nạ đầu dê và mặc vest đen đang đứng lặng lẽ. Ánh mắt hắn xuyên qua chiếc mặt nạ đầu dê cũ kỹ, đầy hứng thú nhìn chằm chằm vào 10 người. Chiếc đồng hồ trên bàn vang lên, kim phút và kim giờ đồng thời chỉ vào số 12. Từ một nơi rất xa bên ngoài căn phòng, tiếng chuông trầm thấp vọng lại. Cùng lúc đó, 10 người đàn ông và phụ nữ ngồi quanh bàn tròn từ từ tỉnh dậy. Sau khi dần tỉnh táo, bọn họ đầu tiên ngơ ngác nhìn xung quanh, rồi lại nghi hoặc nhìn nhau. Có vẻ như không ai nhớ tại sao mình lại ở đây. Chào buổi sáng, 9 vị. Người đàn ông đầu dê lên tiếng trước, rất vui được gặp các ngươi ở đây. Các ngươi đã ngủ say trước mặt ta 12 tiếng đồng hồ rồi. Trang phục của người đàn ông này thật quái dị, dưới ánh đèn lờ mờ khiến mọi người giật mình. Chiếc mặt nạ của hắn dường như được làm từ đầu dê thật, nhiều sợi lông đã ngả vàng đen, vón cục lại với nhau. Hai lỗ trống được khoét ở vị trí mắt của mặt nạ dê để lộ đôi mắt ranh mãnh của hắn. Mỗi cử chỉ của hắn không chỉ tỏa ra mùi hôi đặc trưng của dê mà còn có một mùi thối rữa thoang thoảng. Một người đàn ông có hình xăm kín tay sững sờ vài giây, cuối cùng mới nhận ra sự bất hợp lý của chuyện này, ngập ngừng hỏi người đàn ông đầu dê, ngươi là ai? Tin rằng các ngươi đều có câu hỏi này, vậy ta sẽ giới thiệu cho 9 vị. Người đàn ông đầu dê vui vẻ vẫy tay, có vẻ như hắn đã chuẩn bị sẵn câu trả lời. Một thanh niên tên Tề Hạ ngồi ở vị trí xa nhất so với người đàn ông đầu dê, hắn nhanh chóng đánh giá tình hình trong phòng. Lát sau, vẻ mặt trở nên nghiêm trọng. Kỳ lạ, căn phòng này thật quá kỳ lạ. Ở đây không có cửa, bốn phía đều là tường. Nói cách khác, bốn phía, trần nhà và sàn nhà của căn phòng này đều bị bịt kín, nhưng lại đặt một chiếc bàn ở giữa phòng. Nếu vậy, bọn họ đã đến đây bằng cách nào? Chẳng lẽ là đưa người vào trước, rồi sau đó mới xây tường sao? Tề Hạ lại nhìn xung quanh, ở đây, dù là sàn nhà, tường hay trần nhà, tất cả đều có những đường kẻ ngang dọc đan xen, những đường kẻ này chia tường và sàn thành nhiều ô vuông lớn. Một điểm khác khiến Tề Hạ bận tâm là từ 9 vị mà người đàn ông đầu dê đã nói. Dù đếm thế nào đi nữa, xung quanh bàn tròn vẫn có 10 người, cộng thêm người đàn ông đầu dê, tổng cộng có 11 người trong căn phòng này. 9 vị có nghĩa là gì? Hắn đưa tay sờ vào túi, quả nhiên, điện thoại đã bị lấy đi từ lâu. Không cần giới thiệu cho chúng ta. Một người phụ nữ lạnh lùng lên tiếng nói với người đàn ông đầu dê, ta khuyên ngươi nên dừng hành vi của chính ngươi lại sớm. Ta nghi ngờ ngươi đã giam giữ chúng ta quá 24 tiếng đồng hồ, cấu thành tội giam giữ người trái pháp luật. Mỗi lời ngươi nói bây giờ đều sẽ được ghi lại, sẽ trở thành bằng chứng bất lợi cho ngươi. Cô vừa nói vừa khó chịu phủi bụi trên cánh tay, dường như đối với việc bị giam cầm, cô càng ghét bị làm bẩn hơn. Những lời của người phụ nữ lạnh lùng quả thực đã khiến mọi người tỉnh táo hơn nhiều. Bất kể đối phương là ai, dám một mình bắt cóc 10 người, dù thế nào cũng đã vi phạm ranh giới pháp luật. Khoan đã. Một người đàn ông trung niên mặc áo bô xe trắng cắt ngang suy nghĩ của mọi người. Hắn từ từ nhìn về phía người phụ nữ lạnh lùng đó, hỏi, chúng ta đều vừa mới tỉnh dậy, làm sao cô biết chúng ta bị giam cầm 24 tiếng đồng hồ? Giọng điệu của hắn bình tĩnh và mạnh mẽ, nhưng lại sắc bén. Người phụ nữ lạnh lùng không hề hoảng hốt, chỉ vào chiếc đồng hồ để bàn, trả lời. Đồng hồ ở đây chỉ 12 giờ, nhưng ta có thói quen ngủ muộn. Lần cuối ta xem đồng hồ ở nhà đã là 12 giờ rồi. Điều này có nghĩa là chúng ta đã bị giam cầm ít nhất 12 tiếng đồng hồ. Nói xong, cô lại chỉ tay vào các bức tường xung quanh, tiếp tục nói, các ngươi cũng nên nhận ra rồi, căn phòng này không có cửa. Điều đó cho thấy người này đã tốn công sức để đưa chúng ta vào đây. Hắn nói chúng ta đã ngủ say 12 tiếng đồng hồ. Bây giờ đồng hồ lại chỉ 12 giờ. Điều đó có nghĩa là ít nhất đã quay 2 vòng. Vậy nên ta nghi ngờ quá 24 tiếng đồng hồ. Có vấn đề gì không? Người đàn ông áo bu xe trắng nghe xong câu trả lời này, lạnh lùng liếc nhìn người phụ nữ một cái, ánh mắt vẫn đầy nghi ngờ. Dù sao, trong môi trường này, người phụ nữ này quá bình tĩnh. Một người bình thường đối mặt với hành vi bắt cóc như vậy, liệu có thể bình tĩnh nói ra những lời đó không? Lúc này, một thanh niên cường tráng mặc áo phông đen lên tiếng hỏi.
Đầu dê, tại sao ở đây có 10 người, mà ngươi lại nói có 9 người? Người đàn ông đầu dê im lặng, không trả lời ngay. Mẹ kiếp, ta không quan tâm ở đây có mấy người. Người đàn ông hình xăm chửi một tiếng, chống tay lên bàn định đứng dậy, nhưng phát hiện hai chân mình mềm nhũn không có sức, nên chỉ có thể tiếp tục chỉ vào người đàn ông đầu dê nói, thằng khốn, ta khuyên ngươi nên biết điều một chút, ngươi có thể không biết chọc vào ta sẽ có hậu quả nghiêm trọng đến mức nào, ta thật sự sẽ lấy mạng ngươi. Lời này vừa thốt ra, vẻ mặt của những người đàn ông ngồi đó dần trở nên nghiêm túc, lúc này quả thực cần có một người dẫn đầu. Nếu có thể cùng nhau chế phục người đàn ông đầu dê này, thì tình hình vẫn còn trong tầm kiểm soát. Nhưng mọi người lại phát hiện hai chân mình không biết có bị tiêm thứ gì vào hay không, lúc này hoàn toàn không có sức. Vì vậy, người đàn ông hình xăm chỉ có thể dùng lời lẽ đe dọa người đàn ông đầu dê, lớn tiếng chửi bới. Tề Hạ không lên tiếng, đưa tay khẽ vuốt cằm, hắn nhìn chằm chằm vào chiếc đồng hồ để bàn, trầm tư. Mọi chuyện dường như không đơn giản như hắn tưởng. Hắn biết người đàn ông đầu dê nói là 9 người tham gia, nếu ở đây có 10 người, chỉ có thể chứng minh một trong số đó không phải là người tham gia. Vậy hắn là ai? Trong căn phòng này có 6 nam 4 nữ, chẳng lẽ có một người là kẻ bắt cóc sao? Người đàn ông đầu dê không nói nữa, từ từ đi đến bên cạnh Tề Hạ, đứng sau một thanh niên. Mọi người cũng theo ánh mắt của hắn nhìn sang, mới phát hiện thanh niên trước mặt khác biệt với tất cả những người ngồi đây, tuy khuôn mặt hắn cũng rất bẩn, nhưng lại tràn ngập một nụ cười hạnh phúc. Người đàn ông đầu dê từ từ giơ tay lên, đặt lên gáy của thanh niên. Nụ cười của thanh niên càng trở nên quái dị, hắn kích động nhìn mọi người một cái, có vẻ như hắn đã biết điều gì đó từ trước. Chỉ nghe một tiếng bịch nặng nề, người đàn ông đầu dê đã đập mạnh đầu thanh niên xuống mặt bàn. Thứ màu hồng trắng như màu vé đổ ra, trong chốc lát lan rộng trên mặt bàn, máu bắn tung tóe lên mặt mỗi người. Đầu của thanh niên này đã bị đập nát trên mặt bàn. Bên ngoài căn phòng, một tiếng chuông xa xăm lại vang lên. Tề Hạ ở rất gần người chết, hắn cảm thấy có một vật thể không rõ dính vào mặt mình, ấm nóng, nhấp nháp. Hắn tự hỏi tâm lý của chính mình đã đủ mạnh mẽ rồi, nhưng không ngờ lúc này cũng run rẩy. Cô gái ngồi bên phải người chết sững sờ 3 giây rồi cuối cùng khuôn mặt méo mó, hét lên. Tiếng hét này đã phá vỡ phòng tuyến tâm lý của mọi người. Có thể dùng tay đập nát hộp sọ cứng rắn nhất của con người trên mặt bàn, người đàn ông đầu dê đó còn là người nữa không? Cơ thể gầy gò của hắn tại sao lại có thể bùng phát ra sức mạnh lớn đến vậy? Người đàn ông đầu dê từ từ lên tiếng nói, sở dĩ chuẩn bị 10 người là vì muốn dùng một trong số đó để khiến các ngươi im lặng.